Okay, can you tell me something that you did yesterday? I did just work. Đâu có gì đâu đặc biệt đâu. Nói là viết cái buồn ngủ. Nào cũng đi làm hả? Hả? Cái buồn ngủ à? Không, bên đây bớt ngủ. Mà thằng bé nó phé. Tới chị nói gì chứ? Did you stay up late last night? What time? Did you stay up late last night? I watches film, Korea film. So there is anything, something. Ý là nó chỉ có ngủ thức trễ đó, stay up late, right? We have. Yeah, đúng rồi. Có một cụm là stay up late. That means you didn't sleep early, right? You didn't go to bed earlier. Okay. Thì mình gọi là stay up late. Kiểu để anh này viết ra không được. Cái gì? Nếu mà viết thì em sẽ viết trong cái hộp thư như vậy. Biết rồi. Hoặc là mình nói là mình luôn thức khuya thì mình sẽ là am a night owl ha. Gì? A night. I'm a night A owl. night. That means you always stay up late. Always do, right? Phải không? Are you a night owl? Tức là mình thường xuyên thức khuya luôn đó, right? As it's become your habit. Right, so can you tell me some that you learned before? Some words that you learned before in lesson 1 about the marital status, like engaged, engaged, divorced, divorced. What else? Separated, right? Separate. What else? Widowed. Widowed. Okay. And married. Okay, married. Good. What else? Divorce. Còn gì không ai? Để nằm một bài cái đóng cửa lại cho nó. Ok. Vậy ăn đi nhé. Ai cũng muốn học hả? Cũng muốn học thế nào hả? Hai cô giáo. Hai cô giáo kia. Hai. How old is she? How old is she? 4? Con mấy tuổi rồi? How are you? Con mấy tuổi rồi? Tuổi mày chết nè. Con khỉ. Ra ngoài kìa đi. Đi. Rồi, giờ mình tiếp ha. And
I think it's enough, but can you tell me, mhm, can you make some sentences with these words? Mhm. What? Can you make, can you hear me clearly? Can you make some sentences with these words? Nó biết rồi, đi xuống đi. My sister. Yeah. Yeah. Eh, she, my sister got. What? Got married. Mhm. My sister got married, right? Mhm. Tức là cái khi mà mình thông báo cho ai biết á, thì mình sẽ nói là I have I have a good news, right? Đúng rồi. I have a good news. Cái mình nói là chị tôi đã kết hôn thì mình mới nói theo cái hướng là quá khứ đó. My sister got married. Nhưng mà khi mà mình nói về Và tự cái tình trạng mình sẽ nói là she's married là được. Tức là cô đã kết hôn. She's married. She's single, right? Single nữa. Nope. Rồi tiếp nghe chị. Rồi bây giờ mình sẽ học bài này hơi bị dài. It's quite long. Okay. So now look at the picture. Can you get what topic that we're gonna learn today? It's about. It's about. Can you see there are a lot of people in the family, right? Yeah, 6 people. I think 4, 3. Ba thế hệ nói sao? Extended family. About is about the extended family, right? Nhưng mà cái chủ đề hôm nay thì mình sẽ describe extended family, mô tả một cái gia đình nhiều thế hệ. Nhưng mà nó như thế nào nha? Now repeat after me. Describe extended family. Describe extended family. Ở đây thì chúng ta có 3 phần. There are 3 sections. Okay. Now the first one is other family relationships. Okay. Tức là gì nè? Cái mối quan hệ khác trong gia đình. Thì mình đoán tới cái mối quan hệ khác là gì chị? Can you guess? Do you have any idea about other family relationship? Like if your sister, example, if your father, okay, divorced, right? Okay, got divorced, and then he married again, right? With to another woman. So how can you call that woman? This is Chẳng hạn như là bố mình lấy vợ khác đi thì mình sẽ có mối quan hệ khác đúng không nè? Phải call cái người đó có một cái mối quan hệ khác ngoài bên vợ bên chồng rồi ruột thịt nữa. Ok. Rồi tiếp theo in-law đúng không? Nó phải in-law luôn. Nó là từ các step. Ok. Grammar thì mình sẽ pay attention to the simple present tense. Information questions, những cái dạng câu hỏi mà hỏi về thông tin, view. Và tiếp theo đó là conversation model. Describe extended family, mô tả về cái nhiều thế hệ. Now the first what's like the first one. Look at Trevor and Steve. So Steve is my and he's my mother's second husband. Second husband là chồng thứ hai của vợ của mé tôi. So we have stepfather. That means, what does it mean? Cha dượng. Yeah, that's right. And the next picture. Julia is my stepmother. She's my father's second wife. So we have stepmother. Now say that. Say that again. Stepmother.
So what That is mean mẹ kế. mẹ kế? Ok, great. Mẹ kế tiếp à? Chứ không phải là mẹ. Okay, so next. Now, picture 2, we have Lance is my stepbrother. His mother married my father. So we have stepbrother in this case. What does it mean? Từ từ. Mẹ đó là anh, có lẽ là con của mẹ kế. Yeah, okay. Con của mẹ kế hoặc là cha dượng. Okay, right. Nhưng mà cái giới tính thôi, đúng không nè? Cái giới tính có khi là lại có hai đứa con gái, đúng không nè? Bên đây có đứa gái, bên kia con gái thì step sister, right? Step đó là giới tính thôi. Cho brother sister, it depends on sexual identity. Giới tính thôi. Okay. No. So thì tương tự mình có step sister, right? Cái này thì cũng dễ kêu ha, right? So now next picture, number 3. Now Cody is my stepson. I married his father 3 years ago. So stepson, what does it mean of it? Đó là con ghẻ. Nghe con ghẻ như thế. Con trai của gì? Con trai của bà vợ. Của chồng sao? Đúng không nè? Con trai của chồng sao, chứ mình nói con ghẻ thấy tội nghiệp đó. Right. Stepson. Okay. Right, so the next Stepson. one. Stepson. So the next picture. Stepson sẽ có stepdaughter. Thì mình có step daughter. O ha, daughter. Step daughter. Thì cứ đọc ha. Darcy. Okay, so Darcy. next one we have Darcy is my half sister. We have the same mother but different fathers. Jack is my half brother. Mẹ khác cha. Yeah, có chung cái gì? Chung mẹ hoặc là chung gì? Chung cha ha. Và cái chữ brother hay sister thì nó cũng tùy vào giới tính của mấy đứa đó thôi, right? Đúng rồi, right. Now just repeat all the words, please. Now just repeat all the words on the screen. 1, 2, 3, 4. Okay, over here, can you see? Stepfather, stepmother, stepbrother, stepsister, stepson, stepdaughter, half sister, half brother. So do you have any step sister or brother or step brother? No. Okay, that's great. Đơn giản như thế à, cái này thì cũng dễ hiểu. So now let's move on. Now look at the photos again. Then I have some questions for you, like who's Cody's stepmother? Okay, you have to answer like Cody's stepmother is. Okay, so now look at here. Can you tell me who is Steve's stepson? Steve. Now the first picture, number 1, over here. So who is Steve's stepson? Stepson. Stepson. Stephen. Gì đó là gì? Steve. Trevor. Trevor is Steve's stepson. You see? Steve Stepson is cái đó đọc là gì? Trevor nè. Trevor. Trevor. I'm on Trevor. Okay, so now next picture. Can you tell me who is Julia's stepdaughter? Có muốn vào hả? Nó lại Who is Julia's
Stepdaughter. Julia's stepbrother Yes. is Ingrid. Mm-hmm. Ly nóng lắm. Không không Ly. Đi kiếm cái ly đi. Đi kiếm cái ly. Quay bà ngoại đây đi. Nè ném qua cho ngoại ngoại cho uống. Cho ngoại nước. Mấy phòng mở nó mấy nước nóng á. Okay, so number 2. Can you send me? Um, Again. repeat again. Mm-hmm. Say that again, please. Who is Julia's stepdaughter? A stepdaughter. Julia's stepdaughter is Ingrid. Mhm. Yeah, that's great. And who is Tanya's stepfather? Nadia. In pictures. Stepfather in Tanya. Tanya. Tanya Mhm. is Bill. Okay, that's great. And who is Darcy step? Sorry, half brother. Nancy half brother is Jake. Okay, that's great. I think you got it. Is it easy? Yeah. Mhm. Good job. So now listen to infer. Listen to the speaker and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. So now just prepare your notepad and take down the answer. Mình sẽ ghi cái đáp án xuống nha. Okay, so now just Mấy go all the numbers over here. All the numbers 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Are there any questions about that? là sao? Có cái gì để hỏi không? Tức là có gì để chị hỏi không? Tức là không hiểu à? Không. Mình đọc tên rõ trước nha để ngồi mình làm. Her brother gì đó. Carol calls như thế nào? Call ai? Nico leo đó. Leo. Ok. Han là mình nghe ha. Listen to the speaker. Chị nghe không? Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete. Quang chị có nghe được không ạ? Nghe. Tại sao không nghe được? Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. His new wife is really nice. She has 3 daughters, and I know he loves them a lot. Speaker 2. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7, so we really grew up together. Speaker 3. My parents got divorced when I was only 3. After a few years, my father married again. We don't live together, but I call his new wife Mom. Speaker 4. Leo's a great kid. I'm really glad I married his mother. The 3 of us are really happy together. Speaker 5. Hank and I have the same father. My mom is his stepmother. His mother is my father's ex-wife. So please, do you want to listen again? Yeah, I want to listen again. Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. His new wife is really nice. She has 3 daughters, and I know he loves them a lot. Speaker 2. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7,
so we really grew up together. Speaker 3. My parents got divorced when I was only 3. After a few years, my father married again. We don't live together, but I call his new wife Mom. Speaker 4. Leo's a great kid. I'm really glad I married his mother. The three of us are really happy together. Speaker 5. Hank and I have the same father. My mom is his stepmother. His mother is my father's ex-wife. Right, so now do you have the answer? Just type in the chat box. Chị đánh vô cái chat box giùm em nè. Cái gì? Chat box này vô cái hộp thư á. Giống như gửi tin nhắn vậy đó. Như bên hông đó. You see that. Thấy không nè? Đánh câu 1 cái chị enter, câu 2 rồi này kia để coi mình còn nhớ cái chính tả không. Ok. Này hả? Daughter đúng không? Number 1 là gì? Chị đã ghi được gì chị đánh cho 2, 3, 4, 5 này kia rồi ghi ra hết. Daughter chỉ ghi được cái chữ đầu tiên daughter với cái số 5 là half brother thôi. Còn cái dưới là mình đang lót là cái gì mà cái gọi cái ông đó là cha dượng, là stepfather. Đâu cơ là ổng là stepfather đúng không? Nói chung mình nghe đi mình biết ha, để hồi em thấy, để hồi em sửa lại. Chị cứ ghi cái đáp án của chị đi, tức là nó là gì theo quan điểm của mình trước, rồi hồi xong á mình sửa ha. Okay, the first one, stepfather. Đúng không? Còn cái tiếp theo đó là cái gì? Hai người cùng cha không cùng mẹ mà kết hôn thì bài đó phải gọi là, tức là không cùng. Không, chị ghi đi, chị ghi theo chị đi, được nhiêu câu được hả? Rồi có gì mình nghe lại. Từ từ đang dịch lại cái từ đó là gì? Không cùng cha không cùng mẹ, ở lại là gì không của ông đó hả? Đâu có, không cùng cha không cùng mẹ đâu. Cái này là chỉ mối quan hệ theo kiểu mà nãy giờ mình học đó, step mother, step vòng vòng mấy đó không à, không có cái khác nha. Như vậy có chừng chị nghe bị lộn đó, có lộn không? Không, câu 2 nghe là nó sẽ là cái con má của con đó cưới ba của con đó, ba của thằng đó. Rồi stepfather đúng không? Giờ mình nghe lại nha, nghe lại thì cũng dễ, nói chung cũng được nhưng mà mình phải nghe kỹ. Nè, nó đi nhanh. Nghe lại câu đầu tiên nha. Listen to the speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. His new wife is really nice. She has 3 daughters, and I know he loves them a lot. Ở đây thì mình sẽ không có stepfather được, tại vì her brother has 3, tức là anh của cái bạn mà đang nói đó, đúng không nè? Thì có 3 đứa, đâu có thể nào là có 3 đứa stepfather được không? Ý là đang nói cái bài đó. Câu 1 nè, câu 1. The speakers and infer the relationships. Use the vocabulary to complete each statement. Listen again if necessary. Speaker 1. Well, after a few years, my brother finally got married again. Tức là after a few years, my brother got married again. Là kết hôn lại lần nữa. Anh bạn này nè. And his new wife is really nice. And his new wife is really nice. Đáng khen và vợ.
Giờ mới. She has 3 daughters. She has 3 daughters. Có sẵn 3 đứa con rồi. Như vậy, her brother has 3 gì luôn? Số gì? When her brother. Cái gì? Ví dụ như là cái người vợ, ông anh của bạn này nè, lấy một cái người đã sẵn 3 đứa con thì kêu mấy đứa đó là gì? Mấy đứa đó là gì của ông? Mấy đó là stepdaughter. Vậy là mình phải là stepdaughters mới đúng nha. Và có S. Here need to be stepdaughters. Có S chưa? Ok. Từ gì? Right? Right, number 2 ha. Now, let's move on. And I know he loves them a lot. Cái câu này giống mình nhấn mạnh thôi. And I know he loves them a lot. Okay. Ở bên nước ngoài người ta cũng dễ quá ha. Right? Giống như ghép lại nhưng mà có đông con ta vẫn sống được ha. Còn bên mình mà ghép lại một cái ha là quýt lộn hả? Không phải giống như là vụ cha dượng á. Nó gì á? Mấy cái vụ máy đó chị. Ở đây cũng có. Có không? Chắc có chứ sao. Nhưng mà biết sao cái luật pháp ở bên nghiêm bây giờ không dám làm, bảo vệ giống như phụ nữ đó. Chị biết không? Luật pháp bên nước ngoài á. Là giết rồi mà. Giống như là bị kìm nén quá phải không? Đấy, ớn quá à. Nhưng mà ý nói là cái vụ kia kìa. Làm dụng á, biết không? Ví dụ làm dụng không dám làm. Tại vì là ở tù lúc đó, right? Right, number 2. Speaker 2. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7, so we really grew up together. Thì mình sẽ có cái mối quan hệ gì đây? Ý là hai người đó không cùng cha cùng mẹ. Thì bây giờ mà sống chung với nhau, lớn lên với nhau thì gọi là cái gì, đúng không? Nhưng mà cái này là chị phải nghe kỹ coi hơn hay là his is important để mình biết cái mối quan hệ, tức là cái người đang nói là gì và nói về her như là nói his, nó quan trọng là gì đó. His mother Daughters. And I know he loves. My brother finally got married again. His new wife is really nice. She has 3. Speaker 2. Carol and I are very close. Rồi, đó thì mình bỏ qua ha. Carrie and I is very close. Are very close. Rất thân nha. Her mom married my dad when I was about 7. Gì chị? Chị nghe kỹ nè. 1. Well, Speaker 2. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7. Her mom, you know? Her mom married my dad when I... Gì đó? Nghe kỹ nè. Carol and I are very close. Her mom married my dad when I was about 7. Her mom married my dad. Her mom, vậy là mẹ của cổ. Đúng không nè? Mẹ của cổ thì phải gọi là step gì? Step gì? Caron is his step brother được không? Caron mà. Caron is stepmother. Không phải. Không phải step. Chị nghe kỹ chỗ này lại nha. Này, nghe kỹ. So we really get close. Her mom married my dad when I was about 7, so we really grew up. Speaker 2. Nghe kỹ cái hai tên trước nè. Carol and I are very close. Carol and I are very close. Tức là Caron và cái người đang nói đó. Thì mình hỏi mình coi Caron là ai? Her mom married my dad when I was about 7. Her mom. Là mẹ của con đó. Married my dad when I was about gì đó, years old. Mình không biết. Nhưng mà cái quan trọng đó là her mom married mẹ của con đó. Vậy cuối cùng mình gọi là step gì? Step gì? His step. Cái thằng đó nó gọi sister nha. Step sister tức là anh gì? Anh em mà không có cùng huyết thống phải không? Đúng nè. Giống như kế đó mình kế đó, right? Nhưng mà mình hiểu thì mình nói chứ không có dịch ra được.
So, like that. Đúng không nào? Và Đó chi gọi là là anh em, không đó cùng gọi là anh không cùng cha cha, không cùng mẹ. mẹ luôn. Thì mình cứ gọi là step thôi. Còn cái cùng cha khác mẹ thì nãy hát đó, mà giới tính thôi. Đó thì dễ. Rồi chị hiểu chỗ này chưa nè? Do you get it? Rồi nhớ nha. Nó cũng hơi phức tạp, nó cũng lằng ngoằng đó, nhưng mà mình nghe kỹ mình hiểu chứ hả? Rồi number 3 nha. So we really grew up together. Đó là bình thường ha. Đó là lớn lên cùng nhau thôi. Okay. Speaker 3. My parents got divorced when I was only 3. My parents got divorced when I was 3. Okay. After a few years, my father married again. Đó, cái đó mới quan trọng đó. Married again à. Thì mình coi chỗ này. We don't live together, but I call his new wife Mom. Vậy, she calls her gì mom? Yeah, sure. That's it. Đúng đó. So, now number 4, stepmother. Đúng đó. Number 4. Speaker 4. Leo's a great kid. I'm really glad I married his mother. The three of us are really happy together. Right. So, Leo is his? His kiss. Không phải. Nghe kỹ đây nè. My father married again. We don't live together, but I call his new wife Mom. Nghe từng khúc một nha. Speaker 4. Okay, so. Leo's a great kid. Leo Great kid. is Rich kid. Rich là một cái name thôi. This is the name of his wife. Of his wife. I'm really glad I married his mother. I'm very glad I'm married with her mother. Đây là married to mới đúng nha. Tức là ông nói ông vui khi mà kết hôn với mẹ của con bé, được chưa? Vậy bây giờ Leo là his gì? Is his? Là his daughter, stepdaughter. Okay, stepdaughter. Okay, good. The three of us are really happy together. Speaker 5. Chưa. Phải stepbrother không? Tự nhiên nói stepbrother, stepdaughter hay stepson? Nghe kỹ. Speaker 4. Nè, nghe kỹ coi. Leo's a great kid. I'm really glad I married his mother. His mother. Stepson. Rồi, giống như mình cũng quên nè, Rich Kid là tên của cái người phụ nữ đó thôi. Nó cũng không liên quan tới, quan trọng là his mother nói ra, right? His mother. Good job. Now number 5. Number Đó 5 gọi là gì? con trai. Tiếng Việt là gì? Con trai dượng không? Con trai rỉ. Dạ. Con trai của vợ. Con trai riêng á. Con trai riêng của vợ. Con trai riêng, con gái riêng. Okay. Rồi. So Rồi. Listen to the speakers and in further. Speaker 5. Hank and I have the same father. Hank and I have the same father. Đó là ra. This is half brother. Nhưng mà mình coi cái đứa đó là nam hay nữ nè. Giờ mình coi nam nữ nè. My mom is his. Đó, my mom is his là ra đó. Right? Yeah. This is So half brother. the answer must be. Now number 5. Đọc nguyên câu chị. Now speak out loud the whole sentence. Hank is her. Hank is her half brother. Okay, that's great. Đúng rồi đó. Listen to the speakers and in further relationships. Cái này cũng được ha, nhưng mà nó hơi nhanh đúng không nào? It's quite fast. Có phải nó đọc nghe nhưng mà nó chuyển cái khúc nhanh hơn. Không có làm kịp.
Rồi now next. Mình sẽ qua bên cái phần gì? Grammar ha. Okay. The simple present tense information questions. Thì mình chỉ những cái information question thì chị nhìn vô chị sẽ thấy cái đặc điểm là gì? So, Động từ. nào, động từ là cái nào cũng động từ chứ. Miễn là Okay. present tense simple là nó theo cái động từ thường á. Regular verb thì nó sẽ có trợ động từ khi mà đặt câu hỏi. Right? Nhưng mà ý em nói là có, nếu mà information questions thì nó must have cái gì đây? Mấy cái từ để hỏi thấy không chị? Can you see that? What, where? Yeah. Lấy thông tin mà. So, rồi. Ok, rồi mình sẽ now just đóng cửa lại. Ok, just read all these questions on the screen now. What do your in-laws do? Ok. Mình tập trung vào tại sao mình dùng do và dùng does xem. Ok. And here, where do their cousins live? When do you visit your aunt? Who do their stepchildren live with? How often do you call your niece? And how many children do they have? What does your sister-in-law do? Where does your stepsister live? Where does your brother visit his niece? Who does your stepdaughter live with? How often does she call her nephew? How many half brothers does she or he have? Okay. Rồi ở đây thì mình sẽ phải phân biệt khi nào mình sẽ dùng does, trợ động từ does và do nè. So can you tell me? Khi nào mình nhìn cái chủ? When this is chủ ngữ là mình hoặc là nói gì mình hay là số nhiều thì mình dùng mình Do. Okay, that's great. So, it's là mình do he she x gì đó mình sẽ dùng does. Yeah, that's great. Vì đơn giản vậy thôi ha. So, be careful. Mình cẩn thận chỗ là who as subject. Who nó còn có thể làm vị trí của một chủ từ ha. Who lives in Hong Kong, not who does in Hong Kong. Tức là mình cho nó làm chủ từ thì mình chia bình thường, đúng không nào? Và mình chia ở dạng số ít. Chia số ít còn không mượn. Đó, chia dạng số ít á. Câu đúng rồi nè. Who lives đó in Hong Kong. Cái này không có who does live được, không có thêm vô chỗ đó. Còn nếu thêm á thì ở phía sau cái does đó nó phải có gì? Nó phải có một chủ từ, right? Giống này nè. Who do their stepchildren live with đó. Right? Rồi chỗ này là chị cũng hiểu ha. Và đặc biệt đối với cái dạng câu how many thì nó sẽ cộng cho danh từ số gì? Ít hay nhiều nè chị? How many half brothers? Phải là một hỏi cái đó. Phải hỏi cái đó xong mới tới động từ. How many half brothers này là nó phải cộng cho danh từ số nhiều ha. Tức là có bao nhiêu, đúng không nào? Người anh cùng gì? Cùng cha hoặc cùng mẹ gì đó không biết. Đúng không nào? Mà anh có, đúng không nào? Rồi bây giờ mình sẽ look at the photo story on page 27 again. Find and underline one information questions in the simple present tense. 27. Trang 27. Trời ơi, sách đi đâu rồi? Sách Việt Nam rồi. Cái gì? Chị bỏ với sách hả? đi. Cái chỗ nào ta? Nếu trong bài của mình, trong bài mình trang 27 cái này. Đây đâu có câu hỏi. Vậy là nó nằm trong cái phần đầu tiên á. Chị chờ một chút nha. Giống như là nó nằm trong cái phần đầu. Trong đây đâu có trang 27. Chờ em chút, hold on please. Photo story. Cái trang bữa hổm. Để mở lên nha.
review rồi. Ủa bữa hổm bộ chị đem về Việt Nam hả? Ủa sao đem về chi hả? Sắp quay rồi. Sắp quay rồi. Tuần sau nó quay rồi. Bỏ quên trong cái cặp táp đó, cái giỏ á. Là chưa để em coi. Đây cũng đâu có nhiều cái câu hỏi đấy đâu. Chắc cái em này quá. Đây là photo nè. Ai qua chéo chứ hình gì? Quên sách quên nhiều. Tôi Qua thấy định rồi. chơi. Sao lại là cái này? Cái này không? Cái này là photo nè. Ý là Sao ta tôi nói thích cái này? nhưng mà em thấy cũng không có nhiều cái câu hỏi nữa. Đúng rồi, có nè. Rồi mình hãy nhìn coi ở đây có cái câu hỏi nào mà dạng mà information question. Can you tell me when now let's look for information The first question. one. Hết luôn tổng thể bài luôn. Okay. Now the first one, the first picture. Okay. First picture, Can you find who's that guy đó? Right. Đúng không? Đúng Tức là rồi. Father-in-law nữa. cái nào nó có what, where, when hoặc là how long, how often này kia đó, how far này kia đó là vô trong thì mình mới đợi gọi là information question. How about the next conversation? Okay, the next picture. Let's see. How often do you see them? And how about the last one? The last one. What about the kids? Or rồi. Okay, great. Ấy ha, để mà mình phải làm qua. Phải không? Hay là cái này? Nào. Có cái này là cái Đang say cái gì? chứ trong đây đâu có câu hỏi đâu. Trong cái hình đầu tiên nãy mình vô đó đâu có câu hỏi đâu. Chị nhớ không? Đúng rồi. Cái hình đầu tiên mình vô đâu có câu hỏi đâu. Rồi bây giờ mình vào cái phần tiếp theo nha. Ok, này cũng không có khó nhưng mà mình chú ý mình làm. So, complete the conversations with the simple present tense. Ok, number one, she lives. Đọc câu hỏi trả lời nha. Just read the answer and try to find out the questions. So, Where does your sister live? okay, that's great. Right? And, exactly. How about number two? How many nieces and nephew do you have? Yeah, and nephews do you have? Nephew do you have? Their sister. Yeah, sister. My sister, two girl both adopted. My sister have. Have or has. Have or has? Has. Has. Okay, that's great. Two girl both adopted. Two girls both adopted. What? And where? And my brother. My brother Has a stepson. That's great. Mà mình học mà không phá gì biết. Hai cô giáo.
Đó là gì? What did she say? Hai cô giáo. No. Nó được tiếng Hà Lan thì hai Được. rồi đó. Đó, tiếng Hà Lan đó. Đó đâu. Nghe mắc cười à. Tiếng Hà Lan đó là sao? Hai rồi này kia. Also. No, đi luôn. Đi luôn nha. Bóp đít mày. Good. Từ từ học hành. Good. Nó giỡn đi về bệ mé mày đi. Đi đi. Ủa rồi quán đâu chị? Hả? Where's her dad? Ở bên phòng bên kia kìa. What? Good. Cho Nam đi. Wow, đây thế nào? Cho Nam này. Wow, thank you. Ok, cút đi. Đánh kìa. No. Nguy hiểm chết người. Nguy hiểm. Nè, cút. Con này nè, đi về. Go. Ai không? Rồi tiếp đi, kệ nó. Rồi, so next. Number Ôi 3. chị sợ nó lắm. Rồi, number 3. Stay with when you visit Los Angeles. Thì mình sẽ có gì nào? Câu này. Từ. How do your stay không? Không, mình coi dưới nè. With my aunt and uncle, chị thấy không? This one. Với dì và dượng hay là gì đó mình không biết. Thì bây giờ mình coi vậy cái hai người đúng không nè, đang hỏi về người, mình có từ để hỏi nào. What or who? So which one? Không phải where. Không, where là ở đâu, thì ở dưới nó phải ở nhà, ở cái này kia ha. Gì? Who. Trên phải là who gì? Who stay? Who the? Ở dưới trả lời ai thì trên phải là gì? Hỏi ai? Who do gì? Who do stay? Who do you stay with when you visit lovers? Who do you stay with mới đúng nha. Ok. I stay with my aunt and uncle. That's great. Now next. Number 4. Mình đọc kỹ ở dưới câu sao nha. My half sister Lucy gì đó lives with him. Vậy mình coi coi tiếp tục nó hỏi gì. Who lives? Nhưng mà mình cố gắng mình coi cái chữ mà ấy nha. Đúng rồi đó, that's great. But the verb, how about the verb? Is it live or lives? Who lives? Who hay là who lives? Có S nào? Okay. Who lives? Who lives? Thì mét đúng không nào? Right. Number 4. Where does... Câu 5 chưa? Rồi, number 5. Where does your stepfather do? Where or okay. Where is? Tức là làm gì ở đâu, đúng rồi. Where does your stepfather do? He gì? He does. Như là he works, đúng không? He works. Dạ được. He works in a restaurant. Ủa không, phải là trên mình hỏi cái gì dưới mình trả lời cái đó. Thì hỏi là where does mà. Ok. Mình sẽ có thể mình nói ở trên là what does your stepfather do, cũng được. Công việc của bố dượng là gì ha? Bạn là gì?
What does, đúng rồi, được không? Chỗ này chỉ hiểu không? Hiểu. Thì mình khỏi nói nhiều. What do you do đó, bạn làm nghề gì đó? Thì cái này cũng vậy luôn. What does your stepfather do? Bố dượng bạn làm nghề gì? Thì đó là làm việc ở trong nhà hàng đúng không? He works in a restaurant. He's the chef and manager. Okay. So number 6. Where does your uncle work? Okay, exactly. So, and how about the next one? Your aunt there too. Uh, where does your aunt work there too? Cái câu này nó đúng không nè? Đối với dưới nó có yes no question á, thì mình có đặt theo kiểu đó không? Mà mình sẽ đặt yes no. Bỏ cái từ để hỏi đi. Does your aunt work there too? No gì? No she gì? No, she doesn't. No, she doesn't. Yeah, that's it. Dưới đây thì mình sẽ chú ý cái chỗ mà số 4 ha. Who lives with? Chỗ này. Và chỗ này ha. Ok. What does your stepfather do? Câu lộn. Và cũng là do. Does your aunt work there too? Chỗ đó mình chú ý. This one. Mình sẽ tập trung vào cái conversation nói về hai bên ha. Giống như chú bác hai bên mình. So read and listen to people describing their families. Okay. So now just read the dialogue over here. Do you have any idea about it? Are there any words that you don't know? Please tell me. Ly là gì? Là bự hơn. Chỗ nào? Một Large. gia đình bự hơn. Large. Okay. Tức là có nhiều chú bác họ hàng rồi đó. Ví dụ tới mười mấy người chẳng hạn. Bên mẹ, bên cha rồi đó. Right? Nhưng mà thấy ít ha. Tức là sau này cái đó có nhiều. Hồi xưa thì nhiều thiệt. Rồi, mình nghe ha. Read and listen to people describing their families. Do you come from a large family? Not really. I have 2 brothers. What about aunts and uncles? Well, I have 3 aunts on my father's side, and on my mother's side, I have 2 aunts and 3 uncles. That's pretty big. Ok, rồi mình sẽ vào bài ha. I'm A and you are. Do you come from a large family? Này chỉ là not really. really. Not really. I have 2 brothers. What about aunts and uncles? Well, I have 3 aunts. Well, I have 3 aunts and on my father's side, and on my mother's side, I have 2 aunts and 3 uncles. That's pretty big. Rồi, mình đổi vai lại. You are A. Now you go first. Thì đi, đọc trước đi. Do you? Do you come from a large family? A large. Not really. I have 2 brothers. What about aunt? Sorry, you. It's your turn. What about aunt and uncles? Well, I have 3 aunts on my father's side, and on my mother's side, I have 2 aunts and 3 uncles. That's pretty big. Okay, that's right. So, can you tell me how many aunts does A have? In total? In her father's side. How many? In On her B father's side, that okay. on her B father's side is 3 on. Không, B father's side has 3 on. 3 on. Phải không?
B's father side has. Vì cũng được ha. Has Có thể nói là on B's three side. đúng chưa? She or he have mấy đó. Sorry, she or he has bao nhiêu người and have. Ok. Hoặc là mình nói là there bao nhiêu người, được không? There is. Mình dùng there nó dễ hơn nè. Mình sẽ bắt đầu dùng there. There are 3 ants on her. Cũng được. Okay. Okay, now say that again. There are 3 ants on B's father side. Nó sẽ dễ hiểu hơn. Có bao nhiêu đó, số lượng. Right. There are 3 on B's father side. On B's. Okay, how about on B her mother's side? How many ants are there? And how many ants total? There are 2 on the mother side. And tại vì hỏi là how many ants and uncle luôn, rồi mình ghép lại luôn. There are 2 ants and 3 uncles. Total 5 people. Mày phán quá bé. Gom lại luôn. Okay, that's great. So now just okay. Use your notepad to personalize the conversation. Mình sẽ nói thực tế. Do you come from a large family? Real life? Yes, sure. I have 3 brothers and 4 sisters. Okay, great. And 3 sisters. What about your uncles and aunts? Oh, I have 2. I have 2 uncles and no aunt. Mình phải chia ra ha. On my father's side or on my mother's side. On my father's side. On father's side, I have 1 uncle, no aunt. On mother's side, I have 2 aunts and 4 uncles. 2 aunts. Có ant này đi. 2 aunts. 2 aunts and 4 uncles. Yeah, great. And great. That's really big. Sure. So, can you tell me what does your aunt do? What does your aunt on your father's side do? On father's side, she no, đâu có đâu. I don't have an you don't have on father's side. You don't have any aunts on your father's side, right? Just uncle, one uncle, right? So can you tell me what does he do? He work in cái công ty là gì quên. The company. Company, right? Company. Auto company là auto. Auto, okay. Yeah, that's great. He lives. Where does he live in work? America? He lives in America now. He's living in America. Tức là mình nói ảnh đang sống ở. Có thể dùng là hiện tại tiếp diễn cũng được. He's living in America now. Cũng được. He lives in America now. Đang sống đó. Yeah, that's great. How often do you call him?
Uh, not really. Sometimes I'm go there so often. It's hardly ever, right? Hmm? Tức là No, call not call. không còn Just app no. Không chỉ cần nhắn tin gọi chứ đâu gọi đâu. So, is he busy with work? Is he Yes. swamped? Is he swamped? Sure. Very. Yes. So Yeah. I think He have a lot of family, so he don't have time for me. so he have he what? have he has total 7 children, so he very busy. He has a big family, right? Yeah. That's great. All right. Sum up. Rồi, ok, bài tới này cũng hết rồi chị. Ok, về nhà chị cố gắng làm bài tập ha. Ok. Tại vì nói chung nếu mà mình ở nước ngoài thì cái vấn đề mà cái khả năng giao tiếp của mình về đó thì cũng dễ nha. Thì mình cố gắng mình coi lại chỗ phát âm chút xíu đó. Thêm S này kia rồi vô. Chứ cái việc trôi chảy thì cũng khá là trôi rồi chứ. Ok. Very good. So try to do your homework at home. Finish your homework. Okay. Yeah. Goodbye. Take care. Okay. See you next time.